Kiếp trước, thằng rể lén lút đổi hết thuốc hạ huyết áp của tôi thành thuốc kháng tinh thần. Uống lâu năm tích tháng. Tôi điên loạn hẳn. Hắn kéo bồ nhí về chiếm đoạt gia sản tôi. Đuổi con gái tôi ra khỏi nhà, tay trắng. Sống lại kiếp này, tôi phải cho thằng rể Vương Tư Thông nếm mùi sống không bằng chết. Mẹ, thuốc hạ áp chắc dùng gần hết rồi nhỉ? Hôm nay con đi bệnh viện, lại mua thêm cho mẹ ít thuốc. Mẹ nhớ uống nhé. Vẫn là con có hiếu. Bao năm nay, thuốc tôi uống đều qua tay con hết. Con bé Tiểu Manh còn chẳng chu đáo bằng. Thực ra lần này con không đi lấy thuốc cũng được. Mẹ đang định cuối tuần đi khám sức khỏe luôn. Dạo này mẹ cứ thấy thế nào ấy, uống thuốc mà chẳng thấy hiệu quả. Ngược lại còn hay bị tim đập nhanh, tức ngực. Chắc mẹ già thật rồi. Tôi cố ý lắc đầu ra vẻ vô tình, nhưng không bỏ lỡ lúc Vương Tư Thông ngẩng lên. Ánh mắt lóe lên tia vui mừng thoáng qua, nhận ra mình vừa lỡ để lộ cảm xúc. Vương Tư Thông lập tức giả bộ lo lắng. Mẹ, chuyện này không nhỏ đâu. Cuối tuần con với Tiểu Manh về, cùng đưa mẹ đi bệnh viện khám nhé. Được, vậy cuối tuần hai đứa đưa mẹ đi. Tiểu Cường, cháu không phải hay kêu ca muốn khoe tài với ngoại sao? Lại đây, cho ngoại xem thành tích học tập gần đây của cháu. Ba, đừng kéo con. Con sắp phun máu hồi sinh rồi. Bị ba làm dối là thua luôn đấy. Thằng nhóc này. Mã Tiểu Cường gần đây mê chơi game lắm. Nhưng kỳ thi giữa kỳ vừa rồi nó đứng top lớp đấy. Vương Tư Thông cười hiền giải thích với tôi. Sống lại kiếp này, tôi biết Mã Vĩnh Cường không phải cháu ngoại ruột, nên đương nhiên chẳng bận tâm mấy tật xấu của nó. Không sao, còn nít chơi game chút là bình thường. Thế này mới không thành một sách. Lại đây, Vĩnh Cường. Đây là phần thưởng ngoại tặng cháu. Chúc mừng cháu học giỏi lên. Tôi cầm cái phong bì đã chuẩn bị sẵn, nhét vào tay Mã Vĩnh Cường. Thấy phong bì, Mã Vĩnh Cường cuối cùng cũng chịu bỏ điện thoại xuống. Nhận phong bì xong, nó mở luôn trước mặt tôi, rồi làm mặt chán ghét. Mỏng thế này, nạp game vài lần là hết. Ngoại sao keo kiệt vậy? Thằng nhóc này nói bậy gì đấy? Mẹ, con nít không hiểu chuyện. Mẹ đừng để bụng. Không sao, trẻ con mà. Mẹ, gần đây con để ý một mảnh đất ở ngoại ông Bắc Kinh. Muốn mua lại mảnh đó. Con tự ý rút tiền từ mẹ được không? Con nghiên cứu nó lâu lắm rồi. Con rất chỗ này. Kiếp trước Vương Tư Thông cũng moi được một khoản từ tôi. Dùng dự án này làm ra chút thành tích trước mặt hội đồng quản trị, đặt nền móng vững chắc cho việc cướp quyền sau này. Nhưng tiếc là hắn quá vội vàng, cuối cùng để lại lỗ hổng cho dự án. Do có tầm nhìn của Thượng Đế, tôi rất vui lòng dẫn dụ hắn. Được, con cứ xem lại quy trình dự án với Tiểu Trương lần nữa. Tiền mẹ sẽ chuyển từ tài khoản riêng cho con. Cảm ơn mẹ, lần này con sẽ cố gắng hết mình. Không ngờ tôi đồng ý nhanh thế. Vương Tư Thông kích động đứng bật dậy. Nhận ra ánh mắt dò xét của tôi, hắn nhanh chóng biết mình quá phấn khích. Vội chữa cháy, mẹ, con mong cơ hội này lâu lắm rồi. Muốn góp sức cho nhà mình. Mẹ thấy nỗ lực của con hết mà. Muộn rồi đấy. Con dẫn Vĩnh Cường về đi. Mai còn đi học sớm nữa. Mẹ hơi đau đầu chút. Cần nghỉ ngơi một lát. Nhanh lên ba. Con muốn về chơi máy game. Nhà ngoại chán chết đi được. Nói gì thế hả thằng nhóc? Vĩnh Cường, mẹ. Vậy tụi con về trước đây. Cuối tuần lại qua thăm mẹ. Vương Tư Thông, tôi muốn anh từng bước một sa vào bẫy của tôi. Nhưng việc cấp bách bây giờ là tôi phải nhanh chóng tìm cháu ngoại ruột. Tôi lén giao việc tìm cháu ngoại cho trợ lý tâm phúc của mình. Tôi cần tập trung đối phó Vương Tư Thông trước.
Kiếp trước, tới lúc gần chết, tôi mới biết Vương Tư Thông từ lâu đã lợi dụng chức quyền để rút ruột tiền từ tài khoản công ty, nên tôi quyết định nắm lại dự án công ty. Trong văn phòng, Vương Tư Thông cầm thông báo mới ban hành. Hấp tấp hỏi tôi ngay, mẹ, sao mẹ lại ký tiếp hợp đồng với tập đoàn Cự Phong thêm 2 năm? Con đã bàn với lão Vương rồi. Sau này không hợp tác nữa. Dự án này lợi nhuận thấp quá, mà còn chiếm hết tài nguyên công ty. Dự án này mẹ rất xem trọng. Sau này mẹ sẽ đích thân theo dõi. Mẹ đã bảo Tiểu Trương qua công ty săn đầu người, tuyển thêm vài nhân tài, sẽ không chiếm tài nguyên khác của công ty. Nhưng mẹ, sức khỏe mẹ không tốt. Dự án này tốn sức lắm. Con sợ mẹ không chịu nổi. Hay để con làm cho. Mẹ mới có 50 mấy tuổi thôi. Dù mấy năm nay nghỉ hưu nửa vời, nhưng chưa tới mức. Dự án nhỏ xíu thế này cũng không kham nổi. Mẹ, con không có ý đó. Mẹ sức khỏe còn tốt lắm. Làm thêm vài năm nữa cũng được. Con làm rể chỉ lo mẹ mệt thôi. Cũng tại con vô dụng. 2 năm nhận công ty mà chẳng làm nên trò trống. Con để mẹ phải ra mặt lại. Con thấy áy náy lắm. Yên tâm đi, Tư Thông. Mẹ biết lòng hiếu thảo của con. Hợp tác này, xét cho cùng là lời hứa thời trẻ của mẹ. Mẹ phải hoàn thành cho tốt. Cống hiến của con cho công ty mấy năm nay mẹ đều thấy. Đây là dự án lớn nhất giai đoạn tới của công ty. Mẹ giao nó cho con phải làm tốt nhé. Mẹ yên tâm, con nhất định làm tốt. Từ năm ngoái, công ty chính thức tuyên bố chuyển đổi, sắp bước vào lĩnh vực thông tin điện tử. Dự án lớn nhất này có thể thực hiện. Đã chuẩn bị từ lâu rồi. Vương Tư Thông thèm khát dự án này lâu lắm. Lần này tôi đưa thẳng vào tay hắn. Hắn đương nhiên mừng như mở cờ, còn tôi thì may đau riêng cho hắn. Cái bẫy này cũng bắt đầu lên lịch được rồi. Tôi tưởng giao kê chi tình cho Vương Tư Thông. Hắn sẽ tạm yên ổn một thời gian. Nhưng không ngờ, hôm sau, hắn đổi tính, xách một hộp yến sao tới nhà. Mẹ, đây là yến sao con nhờ người mang từ Malaysia về cho mẹ. Bổ lắm đấy. Mẹ thử đi. Vương Tư Thông sốt sắng chia yến thành 2 bát. Một bát đưa tới trước mặt tôi, một bát đưa cho con gái tôi. Đúng lúc này, Mã Vĩnh Cường bên cạnh ngửi thấy mùi, bỏ máy game chạy qua. Mẹ, con muốn ăn. Bát này cho con. Tiểu Cường muốn ăn à? Vậy bát này của mẹ cho con nhé. Không được, Tiểu Cường. Con không được ăn bát yến này. 2 bát yến này, ba đặc biệt làm cho mẹ với ngoại đấy. Con phải đám gì chứ? Tiểu Manh, con với mẹ ăn đi. Thằng nhóc này ngày nào ở nhà cũng làm vua. Lần này tôi phải dạy dỗ nó một trận. Tôi muốn ăn. Không cho tôi ăn, tôi đánh chết anh luôn. Tư Thông, còn nít thôi, nó muốn ăn thì cho nó ăn chút. Đừng nghiêm khắc quá. Cháu ngoại ngoan của mẹ chịu không nổi anh dọa đâu. Không cần đâu mẹ. Mẹ cứ ăn đi, hôm nay tôi phải dạy nó một bài học. Thằng nhóc này chẳng có chút tôn trọng người lớn nào. Thế này mà lớn lên chẳng loạn hết sao nổi. Vương Tư Thông lòng cứng lại, nắm tay Mã Vĩnh Cường lôi sành sạch ra ban công. Con gái Tiểu Manh nhân cơ hội giật bát trước mặt tôi, mang vào bếp đổ thẳng vào thùng rác, rồi cầm cái bát không quay ra. Mẹ, sau này đừng ăn bất cứ thứ gì Vương Tư Thông đưa. Giờ con chưa tiện nói nhiều. Tóm lại mẹ nghe con. Tôi vừa thoáng có một suy đoán, đã bị ánh mắt con gái ra hiệu ngăn lại. Cũng đúng, giờ này không tiện nói nhiều thật. Vài phút sau, Vương Tư Thông từ ban công bước vào. Không biết hắn nói gì với Mã Vĩnh Cường. Mẹ, yến xào ăn hết rồi à? Trong nồi còn chút, để con múc thêm cho mẹ. Không cần, bát yến này uống xong. Mẹ hơi no rồi. Để đấy đi. Chiều mẹ muốn uống thì tự lấy.
Thế mẹ chiều đừng quên uống nhé. Ừ, chắc chắn Yến này bị Vương Tư Thông bỏ gì đó rồi. Trước kia hắn cũng chăm chỉ lắm, nhưng chưa tới mức tự tay vào bếp. Rồi còn đứng canh tôi uống xong. Chiều con không phải có việc ở công ty sao? Con qua đó xem đi. Chiều mẹ ở nhà với mẹ đây. Vĩnh Cường cũng ở lại chơi với mẹ và ngoại nhé. Con không muốn, con muốn về. Con tìm bà nội. Mã Vĩnh Cường, hay con dẫn nó về đi. Kẻo nó ở đây làm phiền hai mẹ con mình nói chuyện. Được thôi, sau này con sẽ thường xuyên dẫn Vĩnh Cường qua thăm mẹ. Vậy mẹ, con với Vĩnh Cường về trước đây. Tiểu Manh, con chăm mẹ cho tốt nhé. Tiễn cha con họ đi xong, tôi gói chỗ Yến còn lại, chuẩn bị mang đi bệnh viện kiểm tra. Nếu tôi đoán không lầm, trong này chắc chắn có bỏ quá liều Clover Zammersin. Mẹ, con cũng sống lại rồi.